Hello, xin chào mọi người. Ngày hôm nay thì mình sẽ giải thích có một cái option ở trên phần mềm NXCam mà rất là nhiều người hỏi, đấy là có một cái option là Tanto và option on. Vậy thì hai cái option này nó khác nhau ở cái gì? Thì thông thường cái option Tanto và on á, nó áp dụng đối với trường hợp mà mình phay những cái mặt phẳng này, kể cả 3 trục và 5 trục thì mình đều sử dụng được nhé. Ok, mình sẽ delete và mình làm lại này. Ở đây mình sẽ sử dụng là Contour Surface Area nhé. Vậy thì Contour Surface Area nó sẽ áp dụng để mà mình chọn một cái bề mặt làm driver, đúng không? Ở đây mình sẽ chọn con dao trước này. Ok, ở đây có con bone mill mình chọn luôn. Rồi bây giờ vào chọn Surface, chọn gia công bề mặt này, đúng không? Rồi chọn cắt zigzag thôi. Và ở đây sử dụng cắt direction này, mình cho cắt xuất phát từ đây. Rồi. Mình generate luôn nhé. Thì ở đây là cái trường hợp mà mình đang sử dụng là Tanto nhé. Mình đang sử dụng Tanto. Thì đối với trường hợp Tanto á, thì con dao của mình nó sẽ là ăn hết được cái vùng chi tiết của mình. Còn trong cái trường hợp này nếu mà mình sử dụng on này, mình sử dụng on, hiện tại mình chưa có khai báo chi tiết nhé. Trong cái trường hợp này Geometry mình chưa cần khai báo gì hết nhé. Mình chỉ cần khai báo mỗi bề mặt Surface Area thôi. Ở đây là mình chọn nếu mà mình để on thì sao? Thì chắc chắn là nó sẽ vào tại những cái vị trí này, nó sẽ va vào cả chi tiết, được chưa? Những cái vị trí này sẽ va vào cả chi tiết. Đó, nó sẽ có cảnh va phải chi tiết nếu mà option on. Nhưng mà nếu mà mình khai báo ở đây, khai báo chi tiết thì sao? Mình khai báo chi tiết. Mình khai báo chi tiết nha, và vẫn là option on thì cái điều gì nó sẽ xảy ra? Đây. Nó sẽ, cái đường dao của mình sẽ không ăn hết được cái biên dạng nhé. Cái đường dao của mình chắc chắn sẽ không ăn hết được biên dạng, được không? Vậy thì để giải quyết cái trường hợp này thì mình thông thường á, mình hay sử dụng là Tanto hơn. Gần như là các option của mình đa số mình sẽ sử dụng là Tanto. Tanto thì nó sẽ ăn được hết cái bề mặt này cho mình luôn. Đó. Kể cả đường dao này, đường dao ở cuối này là nó chỉ phục vụ là chức năng là để gia công được cái bề mặt ở bên này thôi nhé. Kể cả trong cái trường hợp này mình có sử dụng là chọn chi tiết hay không chọn chi tiết, khi mình để Tanto á, thì vẫn ok. Nhưng mà để chắc ăn thì mọi người nên chọn chi tiết vào. Đây là Surface Area. Rồi có một cái option mà Tanto nữa mình sẽ giải thích ở đây nhá. Còn ở đây giả sử mình chia ra 20 vùng cắt đấy. Cái này là một câu hỏi rất là nhiều anh em có thắc mắc ở trên group của mình. Rồi, tiếp theo mình sẽ nói về một cái option này nữa, được chưa? Option này là mình sẽ sử dụng boundary. Cái này mình đang nói cả phiên bản NX12 hay là phiên bản NX mới đều như vậy nhé. Ở đây mình có một cái đường này. Mình sẽ sử dụng curve driver. Và ở trong này mình sẽ sử dụng boundary để làm để gia công cái biên dạng này. Ok chưa? Đầu tiên chọn con dao đã nhé. Mình sẽ chọn đúng con dao bone mill này đây. Ok, ở đây chọn boundary, mình sẽ vào chọn select boundary này. Ở đây chọn curve, đúng không? Đó. Ở đây nó cũng có một cái option context nữa, nhưng mà mình không, thông thường mình không hay sử dụng cái này. Có hai option là on và Tanto thôi. Vậy thì đối với trường hợp này, đầu tiên mình chọn Tanto nhé. Ở đây thì material mình sẽ chọn là outside. Rồi. Cái này nhập 1mm thôi. Generate, chưa chọn chi tiết và chưa chọn phôi nhé. Chưa chọn chi tiết và chưa chọn bề mặt gia công. Mình đang sử dụng curve driver nhé. Cái này nó sẽ tương ứng với là fix contour ở bên phiên bản NX12 nhé. Đây, mình đang chạy là theo kiểu zigzag, đúng không? Mình cho chạy theo kiểu follow free nhé, để dễ nhìn. Đây. Gia công tốt cái bề mặt này, đúng không? Gia công rất là tốt. Tuy nhiên, ví dụ mình muốn ăn luôn cả biên dạng ngoài này thì mình sẽ chọn, có cái option ở trong này mình sẽ bật nó sang chế độ on nhé. Hoặc edit này, Tanto mọi người bật cho mình on, đúng không? Click ok. Ok. Và generate.
Đó thì nó sẽ là ăn luôn cả cái biên dạng mà cái đường ở ngoài này của mình luôn. Nó khác nhau một chút vậy. Và on và tanto này nó còn áp dụng có một cái trường hợp nữa là khi mà các em đối với cái trường hợp mà mình phai rãnh nhựa á, thì mình cũng hay sử dụng bật phai rãnh nhựa, thông thường mình sẽ bật on lên nhé. Có một cái đường cớp á, thì mình sẽ sử dụng on. Hoặc là ở trong cái trường hợp này mình muốn đi một cái biên dạng ở đây, mình sẽ đi đúng một cái đường on thì nó sẽ đi ở phía trên. Một vài trường hợp mình sẽ sử dụng on nhé. Cớp driver đây đúng không? Copy này, paste xuống như này này. Ok. Bây giờ mình sẽ sử dụng cớp đây chẳng hạn đây, mình sử dụng cớp nhé. Mình muốn gia công đúng một cái đường này thôi, đúng một cái đường này. Ok. Nếu mà biên dạng này là biên dạng để xem nào. Ở trong một cớp driver này thì sẽ không có on và tanto. Ok. Cái này mặc định mình sẽ nói về có một cái option ở trong này đây. Thêm một option. Nó nằm ở trong Mil Plana. Trong Mil Plana. Giả sử mình có một cái rãnh nhựa đây, mình muốn gia công nó đúng không? Mình sẽ mở cái mô hình khuôn ra nhé, để mình nói. Đây. Cái rãnh nhựa này đây đúng không? Cái rãnh để mà bơm nhựa vào á, thì bây giờ mình sẽ sử dụng cách thức để mình có thể gia công được cái này là gì? Đầu tiên là sẽ chọn kiểm tra nhé. Cách mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà để gia công cái rãnh nhựa này ở đây luôn nhé. Mình sẽ kiểm tra cái bán kính của cái chỗ này là bao nhiêu, chọn object thôi. Kiểm tra trước. Ở đây bán kính là 2,5 thì mình sẽ chọn luôn đúng con đường kính là 5 nhé, con dao đường kính 5 để mà ăn một phát luôn. Tạo operation này. Ở đây mình sẽ chọn là Plana Profile 2D Wireframe nhé. Ở trên phiên bản NX12 thì cũng tương tự thôi. Trên phiên bản NX12 thì cũng là nó nằm ở phần Mil Plana. Đây, Profile Plana Profile. Còn ở phiên bản NX đời mới là Plana Profiling. Chả biết nó khác cái tên để làm gì. Mình sẽ chọn con bone mill đúng bằng cái đường kính đấy luôn. Ở đây đường kính 5 đúng không? Hướng dẫn cách anh em gia công ở chỗ này luôn. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái đường này, đường rãnh dẫn nhựa này. Ở đây thì mình chưa có thể bắt được cái điểm này, nên là từ từ mình sẽ click OK đã nhé. Mình để nguyên đấy. Mình xây dựng một cái biên dạng. Vào Geometry. Vào mình sẽ set up một cái point ngay vị trí này đã này. Ở đây mình sẽ chọn là point curve rồi. Chọn vào cái đường curve này và chọn click ở đây là 50% nhé. Thì mình sẽ tạo ra được một cái điểm, trung điểm của cái đường này, của cái đường curve này. Sau đấy thì mình sẽ chọn vào line và vẽ ở đây. Ở đây thì bắt được điểm tâm rồi nhé. Vẽ qua đây. Ok chưa? Đó, vẽ được một cái đường line kiểu như vậy. Và sau đấy mình vào Plana Profile mình sửa lại này. Chọn cái đường này. Ở đây chọn curve nha anh em. Chọn curve cho mình. Được chưa? Và ở trong này có một cái option này đối với Profile 2D á. Nếu mà ở đây là chắc chắn là phải là biên dạng open đúng không? Mình sẽ đánh giá ở đây là biên dạng open. Rồi ở đây mình sẽ bật là chế độ là vào member đây mình sẽ bật on lên. Nếu mà mình bật tanto á, thì nó sẽ là đi kiểu khác nhé. Giả sử trường hợp ban đầu mình để tanto trước nhé. Ok, mình sẽ chọn mặt phẳng đáy. Mặt phẳng đáy là mặt này. Cách cái mặt này xuống khoảng tầm 2,5mm đúng không? Mặt phẳng đáy cách cái mặt gốc ở trên 2,5. Mình generate luôn này. Đây, mọi người để ý này, nó đã tạo đường dao này. Và mọi người thấy là nó tiếp tuyến với là cả cái đường này không? Cái đường của mình chọn. Vậy thì bây giờ muốn nó đi tại tâm luôn thì mình làm thế nào? Mình bật cái chế độ là tanto lên nhé. Thông thường đối với trường hợp phai rãnh nhựa mình bật tanto lên. Ok. Rồi generate lại này.
Đường dao bây giờ đã đi ở trong này đó. Ok, bây giờ mình sẽ nhập depth per cut. Thông thường file rãnh nhựa thì depth per cut mọi người nhập cho nó khoảng tầm 0,05 thôi nhé. Depth per cut. Đó. Nhập 0,05. Và có một cái nữa mình cần lưu ý là mấy cái chỗ này không nên cho chạy kiểu như này. Ở cái chỗ năn cutting move này mình sẽ điều chỉnh cho nó. Ở đây là một cái biên dạng close area đúng không? Close area thì mình có thể mình sẽ chọn CMS open đi. Đây là open area, mình sẽ chọn là linear nhé. Linear. Ok. Linear. Linear thì có ổn rồi, nhưng mà ở bên này engage retract thì mình sẽ cho nó theo kiểu khác. Retract thì mình sẽ nhập là linear nhé. Và ở đây các giá trị này mọi người nhập cho mình là giá trị 00. Ở đây để none là được. Đó, đây là cách thức để mình file rãnh nhựa. Đây là file thô, còn file tinh thì mọi người cho ăn một lớp thôi. Và thông thường chạy cái tốc độ này fit and speed thì mình thông thường mình để khoảng tầm 3.000 nhé. Cái này là tốc độ thông thường mình hay để 3.000. Lưu ý ở cái chỗ này là mình bật là tanto lên, bật on. Trong cái trường hợp này thì bật on nhé. Đây. Bật tool position này, bật on lên. Ok chưa? Mình vừa giải thích xong cái phần on và tanto một cách dễ hiểu nhất trong các cái trường hợp hay sử dụng. Nếu mà mọi người thấy hay có thể giúp mình một like, một subscribe. Đấy là cái động lực để mình tiếp tục phát triển kênh. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.